Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta vẽ mắt Timer. Đường viền của đôi mắt giống như một hình tam giác phẳng. Vẽ 2 vòng cung ở cạnh trên bên trái, như lông mi của anh ấy. Nhãn cầu cũng được vẽ 2 vòng cung ở hai bên. Điểm cao nhất của sống mũi nằm ở đáy mắt phải. Miệng là một hình tứ giác cong. Đôi mắt cô ấy như đang hỏi bạn. Sau khi vị trí nhọn của cằm đã được cố định, vị trí của má vẽ từ từ đủ cho cô. Ở phía bên phải của tóc, vẽ một vòng cung để cô lập, sau đó đặt phần trên cùng của tóc mái, căn chỉnh với vòng này, sau đó tất cả cách nhau 10 vòng cung. Lông mày của anh ấy cũng được căn chỉnh ở giữa. Tôi là họa sĩ nghiêm túc. Tôi không thể nhìn thấy những gì tôi đã vẽ. Ai cũng phải thẳng hàng. Cũng chú ý đến vị trí của đỉnh hộp sọ. Tôi đã không vẽ những dấu vết còn lại. Sau khi vị trí của mặt sau của đầu được kết nối, hai đường trên cổ từ từ vẽ đủ. Vì nền tảng vẽ của tôi tương đối yếu, vì vậy tôi sẽ đi qua một phần của bàn tay của mình. Tôi đề nghị bạn vẽ hình này đầu tiên, sau đó làm điều này một lần nữa. Ôi sao mà đơn giản thế nhỉ? Tôi muốn ra lệnh cho bạn 3 lần, sau đó phần còn lại về cơ bản là không khó. Cứ ngắn rồi vẽ đủ cho em đó từ từ. Cưỡi ngựa là một nhân vật tuyệt vời. Dù bạn nhìn ở góc độ nào, nó sẽ làm cho mọi người trông rất thoải mái về thể chất và tinh thần. Hãy bấm like. Tạm biệt các bạn. Nhớ đăng ký kênh để xem nhiều video hướng dẫn tiếp theo.